Đấy rồi. Điểm đến hôm nay của chúng ta là một con sông dài nhất Đông Nam Á, với sự tồn tại hàng vạn năm và mực nước chưa bao giờ cạn. Bên dưới con sông này tồn tại những con thủy quái nặng lên đến hàng trăm kg. Hôm nay em chạy xe hơn 70 km để thử thách chinh phục con thủy quái, nhưng thật đáng tiếc, vị trí hôm nay em muốn săn thủy quái đã bị cấm câu. Em bèn chạy xe vào một nhánh nhỏ của sông Mekong. Ở đây thì phong cảnh khá là đẹp mọi người ạ. Con sông này nằm ở trong rừng sâu, xung quanh chỉ toàn đồi núi, không có nhà dân, nên đường đi khá là khó khăn. Em phải mất gần 20 phút đi bộ từ trên núi xuống tới con sông này. Hôm nay chúng ta sẽ câu cá ở ngay vị trí này khá là đẹp mọi người ạ. Để đây và chờ sôi, bây giờ đi ra cần. Mực nước ở đây thì em nghĩ là chỉ tầm 50 phân thôi nha mọi người. Nên em sẽ cắt bớt phao nhá. Cắt tầm này nhá. Phao 5 vạch, cắt bớt. Ok. Ra của bộ đầu tiên nha mọi người. Lốp. Ngồi câu ở phía dưới kia cá không ăn mọi người ạ. Nên em sẽ thử di chuyển xuống đây nhá. Tình hình ở đây là rừng sâu khá là xa mọi người ạ. Nên ít người vô câu, khả năng là cá không quen ăn cám. Mà ở đây muốn kiếm giun thì không có đâu mọi người ạ. Cứ thử xuống đây câu xem thế nào nhá. Và rồi em câu hết chỗ này đến chỗ kia mà không thấy cá ăn mọi người ạ. Em nghĩ là cá ở đây không quen ăn cám. Giá như có một con giun thì hay biết mấy. Và rồi thời gian cứ trôi qua, 1 tiếng, 2 tiếng rồi 3 tiếng, nhưng không có một con cá nào ăn mọi người ạ.
Em chạy hết chỗ này, chỗ kia, rồi ra giữa sông câu. Tháo luôn cây phao, câu luôn chỉ đáy nhưng vẫn không thấy cá ăn. Chờ hoài, chờ mãi nhưng vẫn không có tín hiệu. Em bèn quay về vị trí cũ. Vừa mới quay về vị trí cũ thì có tín hiệu luôn mọi người ạ. Đấy rồi. Cua mọi người ạ. Lên cua nhá. Wow. Đẹp cứng con mồi luôn. Được rồi, coi. Con này nấu lẩu được rồi. Vậy là món lẩu hôm nay vẫn có một chút hải sản. Được rồi. Tầm 5 phút là chín rồi nha anh em. Wow. Tuyệt vời. Mời mọi người nhé.